Ở cách trái đất 5 tỷ năm ánh sáng, các nhà khoa học đã phát hiện một hố đen siêu nặng, khối lượng của nó nặng gấp 36 tỷ lần mặt trời, nằm ở trung tâm một thiên hà xa xôi có tên là móng ngựa vũ trụ. Thiên hà này có kích thước vô cùng khổng lồ. Ngày 7 tháng 8 năm 2025, tạp chí Monthly Notices of the Royal Astronomical Society đã công bố một nghiên cứu về hố đen nặng gấp 36 tỷ lần mặt trời. Hố đen này có khối lượng lớn gấp gần 10.000 lần hố đen ở trung tâm giải ngân hà của chúng ta. Có thể tưởng tượng được khối lượng tổng thể của thiên hà này khổng lồ đến mức nào. Qua nghiên cứu chuyên sâu, các nhà khoa học phát hiện hố đen này không hề tầm thường. Bí mật ẩn giấu trong nó có thể làm thay đổi nhận thức của chúng ta về vũ trụ. Hình ảnh chúng ta đang thấy là một trong những hiện tượng thấu kính hấp dẫn nổi tiếng nhất từng được ghi nhận. Chỉ vài tháng trước đây, các nhà nghiên cứu đã chính thức công bố phát hiện một hố đen siêu nặng, nặng gấp 36 tỷ lần mặt trời. Ngay khi con số này được đưa ra, cả giới khoa học đều vô cùng chấn động, bởi vì nó gần như đã chạm tới giới hạn lý thuyết tối đa của hố đen trong vũ trụ. Nói chung thì hố đen siêu nặng giống như trái tim của một thiên hà. Ví dụ như hố đen Sagittarius A ở trung tâm giải ngân hà của chúng ta, khối lượng của nó ít nhất cũng bằng 4 triệu lần mặt trời. Sự tồn tại của nó khiến toàn bộ các ngôi sao trong thiên hà đều phải quay quanh. Tuy về lý thuyết, khối lượng hố đen là không có giới hạn, nhưng trên thực tế, tuổi thọ của vũ trụ đã đặt ra một giới hạn cho kích thước hố đen. Dù sao thì từ khi vũ trụ hình thành đến nay cũng mới khoảng 13,80 tỷ năm, mà tốc độ phát triển của hố đen lại có giới hạn, cho nên dù chúng phát triển đến đâu thì cũng phải có một giới hạn. Vậy giới hạn này đến từ đâu? Thực ra có một nguyên lý vật lý đơn giản. Khi hố đen nuốt chửng vật chất, nó sẽ trở nên vô cùng sáng, giải phóng ra năng lượng khổng lồ. Nguồn năng lượng này đến từ đĩa bồi tụ của nó. Nó vừa nuốt chửng các ngôi sao, vừa giải phóng năng lượng, vì thế sẽ hình thành một quầng sáng cực kỳ rực rỡ. Vậy nó sáng đến mức nào? Áp suất từ các photon mà nó tạo ra mạnh đến mức có thể đẩy vật chất xung quanh ra xa. Trong vật lý, hiện tượng này có một tên gọi riêng, đó là giới hạn Eddington. Một khi áp suất bức xạ của hố đen vượt quá lực hấp dẫn thì nó sẽ không thể tiếp tục lớn lên bằng cách hút vật chất được nữa. Vì vậy, theo lý thuyết này, nếu một hố đen nhỏ bắt đầu phát triển ngay từ khi vũ trụ mới ra đời, thì đến bây giờ, kích thước lớn nhất của nó cũng chỉ đạt khoảng 15 tỷ lần khối lượng mặt trời. Thế nhưng hố đen lần này được phát hiện lại nặng gấp 36 tỷ lần khối lượng mặt trời. Điều này thực sự khiến con người rất khó giải thích. Rốt cuộc nó đã vượt qua quy luật để lớn đến mức này bằng cách nào? Thì ra điều này lại liên quan đến thuyết tương đối rộng của Einstein. Theo lý thuyết này, những thiên thể có khối lượng khổng lồ sẽ bẻ cong không gian và thời gian. Giống như khi đặt một vật nặng lên tấm vải phẳng tạo thành vết lõm sâu, thì khi ánh sáng đi qua vùng không gian và thời gian bị bẻ cong này, nó sẽ bị uốn cong theo. Đây chính là hiện tượng thấu kính hấp dẫn. Trong trường hợp của móng ngựa vũ trụ, một thiên hà khổng lồ nằm ở phía trước giống như một thấu kính tự nhiên. Nó bẻ cong ánh sáng từ thiên hà phía sau thành hình móng ngựa, và hố đen siêu nặng mà chúng ta đang tìm kiếm lại nằm ngay tại trung tâm của thiên hà này. Điều kỳ lạ hơn là hiện tại hố đen này đang ở trạng thái ngủ yên. Nói cách khác là nó không còn hoạt động mạnh mẽ, không điên cuồng nuốt chửng vật chất, cũng không giải phóng năng lượng nữa. Vậy các nhà khoa học đã phát hiện ra nó và tính được khối lượng của nó như thế nào? Ở đây có hai kỹ thuật vô cùng tiên tiến. Đầu tiên là hiệu ứng thấu kính hấp dẫn mạnh mẽ. Thông qua việc quan sát mức độ ánh sáng bị bẻ cong, chúng ta có thể ước đoán cường độ trường hấp dẫn của thiên hà này. Mà trường hấp dẫn lại có liên quan đến khối lượng của thiên hà, từ đó có thể gián tiếp suy ra khối lượng của hố đen trung tâm. Tuy nhiên, phương pháp này không quá chính xác. Nó chỉ cho chúng ta một con số ước lượng. Vì vậy, các nhà khoa học đã nghĩ đến kỹ thuật thứ hai là động lực học sao. Họ quan sát tốc độ và quỹ đạo chuyển động của các ngôi sao quanh vùng trung tâm thiên hà để tính toán chính xác khối lượng của hố đen. Bởi vì chuyển động của các ngôi sao chịu tác động từ lực hấp dẫn của hố đen, giống như trái đất quay quanh mặt trời vậy. Thông qua nghiên cứu quỹ đạo sao có thể phản ánh khối lượng hố đen. Các nhà nghiên cứu đã sử dụng hình ảnh từ kính viễn vọng Hubble và dữ liệu thu thập được từ thiết bị Muse đặt tại sa mạc Atacama ở Chile. Sau những phép tính toán phức tạp, cuối cùng đã xác nhận khối lượng hố đen này nặng gấp 36 tỷ lần mặt trời. Hơn nữa, độ tin cậy của kết quả này cực kỳ cao. Trong khoa học, nó đã đạt đến mức kiểm chứng 5 sigma. Thực tế, trước đây cũng có một số phát hiện về hố đen siêu nặng. Ví dụ như hố đen nổi tiếng TON 618 và Phoenix A. Ban đầu, khối lượng của TON 618 được ước tính gấp khoảng 66 tỷ lần mặt trời,
Nhưng do hạn chế về kỹ thuật đo lường, kết quả tính lại sau đó cho thấy nó có thể chỉ gấp khoảng 4 tỷ lần mặt trời, thậm chí là ít hơn. Trong khi đó, hố đen ở móng ngựa vũ trụ lần này nhờ áp dụng phương pháp tiên tiến nên mức độ tin cậy cao hơn rất nhiều. Còn một điểm rất quan trọng nữa là thiên hà nơi hố đen này tọa lạc cũng không hề tầm thường, thực chất nó là một thiên hà hóa thạch. Nói đơn giản thì đây là kết quả của vô số thiên hà nhỏ hợp nhất lại trong suốt hàng tỷ năm vũ trụ. Cách đây hàng tỷ năm, có thể khu vực này tồn tại ít nhất hơn chục thiên hà cuối cùng chúng hợp nhất thành một thiên hà khổng lồ. Trong quá trình đó, các hố đen siêu nặng ở trung tâm của mỗi thiên hà nhỏ cũng sáp nhập với nhau và cuối cùng hình thành nên siêu hố đen khổng lồ mà chúng ta thấy ngày nay. Điều này mang đến cho chúng ta một manh mối quan trọng về cách mà những hố đen này có thể trở nên khổng lồ như vậy, ngay cả khi vũ trụ chưa đủ già. Nhà vật lý Thomas Cricht nhận định rằng có thể chúng ta đang chứng kiến giai đoạn cuối của quá trình hình thành thiên hà, cũng như kết quả tiến hóa của phần lớn hố đen trong các cụm thiên hà. Các nhà khoa học còn phát hiện trong quá trình hai hố đen siêu nặng hợp nhất, một lượng lớn các ngôi sao trong hệ thống sẽ bị tống ra ngoài, khiến chúng trở thành những ngôi sao lang thang. Như vậy thì tổng số lượng sao trong thiên hà sẽ giảm xuống, nhưng khối lượng của hố đen thì không hề thay đổi. Vì thế, tỷ lệ khối lượng của hố đen trong toàn bộ hệ thống lại tăng lên. Đồng thời, nhiều hố đen loại này trong giai đoạn hoạt động mạnh còn tạo ra phản hồi cực kỳ dữ dội, thậm chí những phản hồi này có thể ngăn cản sự hình thành của các ngôi sao mới. Trong nghiên cứu lần này, sự kết hợp hoàn hảo giữa thấu kính hấp dẫn và động lực học sao đã giúp chúng ta đo lường khối lượng của hố đen này chính xác hơn nhiều. Điều đó cũng mở ra một hướng đi mới cho nghiên cứu thiên văn trong tương lai. Sau này chúng ta có thể dùng phương pháp tương tự để khám phá thêm nhiều mục tiêu khác và giải mã thêm nhiều bí ẩn về những hố đen siêu nặng, ví dụ như Phoenix A hay hố đen bí ẩn TON 618 đã nhắc tới trước đó. Tuy nhiên cho đến nay chúng ta vẫn chưa thể hiểu rõ vì sao có những hố đen siêu khổng lồ lại có khối lượng vượt xa giới hạn lý thuyết. Hiện nay, trong vũ trụ đã phát hiện ít nhất 3 hố đen như vậy, khối lượng của chúng vượt quá 50 tỷ lần mặt trời. Điều này đã khiến các nhà khoa học vô cùng băn khoăn. Có lẽ trong một thời gian rất dài tới đây, 3 hố đen siêu nặng này vẫn sẽ là những bí ẩn chưa có lời giải trong vũ trụ chờ chúng ta đến khám phá. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.